Tại sao Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh lại không được giải kim kê? Sự thật ẩn giấu đằng sau cuộc đua giữa danh tiếng và diễn xuất là gì? Danh sách đề cử giải kim kê đã được công bố, và Dương Mịch cùng Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ bị loại, trong khi Đoàn Ngạo Quyên lại nổi lên với tài năng thực sự. Diễn xuất không phải là cuộc đua về danh tiếng hay ngoại hình, mà là việc khiến khán giả quên đi diễn viên và ghi nhớ tâm hồn của nhân vật. Những ngôi sao hàng đầu không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực mà còn cả khả năng nhập tâm vào vai diễn. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, hai nữ hoàng chủ đề, một người thống trị màn ảnh với cảnh cầu xin trong Vườn Rau Thơm, người kia được khen ngợi với cảnh phản công trong Hoa Hướng Dương, nhưng cuối cùng cả hai đều không lọt vào đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Một diễn viên ít tên tuổi như Đoàn Ngạo Quyên thực sự đã lọt vào danh sách ứng cử viên với một bộ phim kinh phí thấp chưa được phát hành chính thức, khiến nhiều người phải xem xét lại tiêu chí trao giải. Trên thực tế, cuộc tranh luận về độ nổi tiếng và tài năng trong ngành giải trí đã diễn ra nhiều năm nay. Giải thưởng Kim Kê rõ ràng đã gửi một thông điệp đến ngành công nghiệp này. Vấn đề không nằm ở ngoại hình hay lượng người hâm mộ, mà nằm ở kỹ năng diễn xuất. Ngay khi danh sách đề cử giải Kim Kê được công bố, mọi người không chỉ chú ý đến những cái tên trong danh sách. Thay vào đó, phần bình luận tràn ngập những câu hỏi như: tại sao Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh không được đề cử? Suy cho cùng, cả hai đều là những ngôi sao nổi tiếng trong ngành điện ảnh và truyền hình. Các tác phẩm của họ và những tìm kiếm thịnh hành từ đầu năm đến cuối năm, ai mà không biết đến họ chứ? Hơn nữa, khối lượng công việc và diễn xuất biến hóa của họ trong năm nay thật đáng kinh ngạc. Tuy nhiên, kết quả đề cử bất ngờ này như một lời nhắc nhở, giải thưởng không biết đến gương mặt hay sự nổi tiếng, kỹ năng diễn xuất mới là tấm vé vàng duy nhất. Ai cũng biết Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, nhưng việc họ không giành được quả cầu vàng đã khiến vô số người hâm mộ hoang mang và thất vọng. Nhưng khoan đã, hãy cùng tìm hiểu kỹ hơn câu chuyện đằng sau điều này. Dương Mịch gần đây được khen ngợi vì kỹ năng diễn xuất ngày càng tiến bộ, đặc biệt là màn trình diễn trong Vườn Rau, The Sauce Garden. Ánh mắt của cô trong cảnh đó, tuy ngắn ngủi, nhưng lại vô cùng sâu sắc, truyền tải sự chuyển biến từ khiêm nhường sang đấu tranh rồi cam chịu chỉ trong một hơi thở, sử dụng máy quay để nắm bắt trọn vẹn sự biến đổi tâm lý của nhân vật. Chưa hết, những cảnh chia tay của cô trong Vải Thiều Trường An cũng vô cùng căng thẳng, khiến khán giả rung động từng hồi. Một người là một người đấu tranh ngoài đời thực, người kia là một người vợ sâu sắc. Phạm vi vai diễn của họ thực sự rất rộng, nhưng đạo diễn lại được đề cử Kim Kê, trong khi Dương Mịch lại không nhận được gì. Sự tương phản này thực sự khiến người hâm mộ lo lắng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã là một ngôi sao trong cả lĩnh vực điện ảnh và truyền hình, một người chiến thắng thực sự, là bậc thầy của cả màn ảnh rộng và màn ảnh nhỏ. Cô đã khẳng định danh tiếng là một diễn viên tài năng từ rất lâu trước khi Dương Mịch xuất hiện. Trong Hoa Hướng Dương, cô thậm chí còn lên sân khấu học võ thuật và thậm chí còn vào vai đối thủ của chính mình, chứng minh bằng diễn xuất mạnh mẽ rằng cô đã thoát khỏi cái mác ngây thơ và trong sáng. Đặc biệt, sự dữ dội của cô trong cảnh chiến đấu đó đã khiến khán giả nín thở. Tuy nhiên, bất chấp sự tận tâm hết mình, cuối cùng cô vẫn không nhận được giải Kim Kê. Bạn có nghĩ những nỗ lực của cô ấy là chưa đủ? Hoàn toàn không, sự tận tâm của cả hai diễn viên đều rõ ràng. Dương Mịch đã quay lại màn trình diễn của mình hơn chục lần cho đến khi cô hài lòng, trong khi Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn nghiên cứu thực tế về nguyên mẫu của nhân vật. Điều này không nhất thiết cho thấy cô thiếu sự tận tâm với công việc. Tuy nhiên, việc đánh giá giải thưởng chỉ tập trung vào sự hoàn thiện chứ không phải sự chăm chỉ. Điều quan trọng là liệu diễn xuất có khiến khán giả đắm chìm vào nhân vật, có cho phép họ quên đi khuôn mặt trên màn ảnh và chỉ nhớ đến nhân vật trong câu chuyện hay không. Vẫn còn đau lòng ư? Vậy thì hãy xem xét ví dụ của Đoàn Ngạo Quyên, một cô gái từng hát Calorie trong một nhóm nhạc nữ bỗng nhiên lọt vào danh sách đề cử năm nay với Happy New Year. Và đây không chỉ là câu chuyện về thành công của đạo diễn, bộ phim kinh phí thấp này có rất ít nguồn lực. Diễn xuất của Đoàn Ngạo Quyên trong phim thực sự xuất sắc, chỉ với một cái liếc mắt, một cảnh quay không lời thoại, cô đã mang đến một điểm số tuyệt đối với sắc thái và sự tôn trọng dành cho nhân vật. Tại sao ban giám khảo lại lạc quan về cô đến vậy? Bởi vì nhân vật của cô đã vượt ra ngoài diễn xuất, nó hoàn toàn sống trong lòng khán giả. Thực tế chứng minh rằng nhan sắc và sự nổi tiếng không thể sánh bằng việc thực sự trở thành nhân vật trên sân khấu trao giải. Một số người có thể nghĩ rằng Đoàn Ngạo Quyên chiến thắng vì sự nổi tiếng bất ngờ, nhưng họ đã nhầm. Cô ấy chiến thắng nhờ vào kỹ năng thực sự của mình. Thành tích này như một cái tát vào mặt ngành giải trí, vốn bị chi phối bởi sự nổi tiếng và ngoại hình trong nhiều năm. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh, những người không lọt vào vòng chung kết, không phải là kẻ thua cuộc, nỗ lực của họ thể hiện quyết tâm thay đổi. Tuy nhiên, diễn xuất không có đường tát công sức cần thiết để gây ấn tượng với khán giả rất hiếm hoi, và sự phổ biến của các thần tượng trong khán giả là một thách thức.
Có lẽ trở ngại lớn nhất đối với các thần tượng trong việc thể hiện vai diễn của mình chính là điều này, những diễn viên trong danh sách này thường được coi là tự nhiên, chẳng hạn như Jackson Yi, Chu Nhất Long, Ngong Mei và Song Jia đều là những diễn viên có sự nghiệp đã lên tiếng thay họ trong 2 năm qua. Tuy nhiên, sự vắng mặt của các ngôi sao nổi tiếng đã trở thành tin tức lớn nhất trong năm. Triệu Lệ Dĩnh đã gặt hái thành công vang dội trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình những năm gần đây. Cô đã giành được giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất với phim truyền hình Gió Thổi Giữa Hè và phim điện ảnh Điều 20 cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Thực sự càn quét cả hai hạng mục, tận dụng lợi thế này, cô bắt đầu thường xuyên tham gia vào lĩnh vực điện ảnh. Các tác phẩm của cô như Tâm Sự Kiều Ngôn, Đường Đến Lửa và Hoa Hướng Dương đều nhận được phản hồi tích cực từ khán giả. Nhưng không ai ngờ rằng tất cả những nỗ lực này đều không mang lại kết quả là một đề cử và cư dân mạng đã bày tỏ sự không hài lòng. Tình cảnh của Dương Mịch cũng tương tự, cô luôn được mệnh danh là nữ hoàng đề tài. Năm nay, 2 bộ phim Giang Nguyên Đường và Vải Thiều Trường An được khán giả khen ngợi về diễn xuất tiến bộ, thậm chí có người còn nhận xét cô và Triệu Lệ Dĩnh ngang tài ngang sức. Nhưng tên Dương Mịch vẫn vắng bóng trong danh sách đề cử giải Kim Kê, ngay cả Trương Tử Di cũng không xuất hiện. Sự đón tiếp lạnh nhạt này không tránh khỏi khiến người ta tự hỏi ban giám khảo đang nhìn nhận vấn đề gì. Điều đáng ngạc nhiên nhất là sự nổi lên của Đoàn Ngạo Quyên. Nhiều cư dân mạng vẫn đang thắc mắc Đoàn Ngạo Quyên là ai. Thậm chí có người còn nhớ cô là thành viên của nhóm Rocket Girl 101. Thật bất ngờ khi giờ đây cô được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho bộ phim Tu Tùy Bình An. Trên thực tế, bất kỳ ai đã xem bộ phim này đều biết rằng vai diễn Lưu Tùy Thụy của Đoàn Ngạo Quyên thể hiện sự nhạy cảm và kiên cường của một cô gái bị bỏ rơi lớn lên trong trại trẻ mồ côi. Đặc biệt trong cốt truyện Tiết Kiệm Tiền Để Tìm Mẹ, cô đã thể hiện những cảm xúc phức tạp bằng những cử chỉ tinh tế. Tuy không có lời thoại, khán giả vẫn có thể cảm nhận được sự giằng xé giữa mong muốn được yêu thương nhưng lại sợ bị tổn thương. Kiểu diễn xuất này, dù là tài năng hay sự chăm chỉ, đều thực sự thu hút sự chú ý. Duan Ao Hoan là người duy nhất sinh sau năm 2000 trong danh sách năm nay. Điều này cũng cho thấy giải thưởng Kim Kê sẵn sàng trao cơ hội cho những người trẻ tuổi. Trên thực tế, năm ngoái, khi Lý Canh Hy giành giải thưởng Cùng Nhau Làm Nóng Mặt Trời, cũng từng gây tranh cãi tương tự. Mọi người đều cho rằng cô còn non kinh nghiệm, nhưng không gian phát triển dành cho diễn viên trẻ đã được mở ra với nhiều cơ hội. Đề cử tưởng chừng bất ngờ này thực chất lại là một lời động viên cho những gương mặt mới ra nhập ngành. Sự xuất hiện của những gương mặt trẻ như Vương Nhất Bác, Lý Canh Hy và Đoàn Ngạo Quyên chứng minh rằng giải thưởng Kim Kê không chỉ đơn thuần là sự nổi tiếng. Với những ai thắc mắc liệu giải thưởng Kim Kê có cố tình bỏ qua vấn đề giao thông và ủng hộ người mới đến hay không, có lẽ họ nên nhìn nhận vấn đề theo một góc độ khác. Đây không hẳn là một định kiến, mà là một tín hiệu tự điều chỉnh của ngành. Suy cho cùng, ngoại hình và lượng người hâm mộ chỉ mang lại danh tiếng nhất thời, chính sự chân thực và cảm động của nhân vật mới thực sự đọng lại trong lòng khán giả. Trong một cuộc phỏng vấn sau khi được đề cử, Đoàn Ngạo Quyên thừa nhận rằng cô rất bất ngờ và vui mừng, nhưng cô sẽ tiếp tục giữ vững sự ngưỡng mộ dành cho màn trình diễn này. Thái độ này có thể chính là điều mà ban giám khảo giải thưởng Kim Kê muốn thấy. Danh sách giải thưởng Kim Kê năm nay không chỉ đơn thuần là một lễ trao giải, nó giống như một cuộc thảo luận về các giá trị của ngành công nghiệp điện ảnh. Mặc dù đáng tiếc khi một số ngôi sao nổi tiếng không lọt vào danh sách, nhưng cũng rất đáng mừng khi thấy những diễn viên mới tạo được dấu ấn. Đối với khán giả, cú sốc bất ngờ này càng thú vị hơn. Ngành giải trí đã thay đổi, và có lẽ mọi người đang xem xét lại tiểu diễn viên nào xứng đáng được vinh danh là giải Kim Kê nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Thay vì bận tâm đến việc ai không lọt vào danh sách, tốt hơn hết là hãy xem xét những người được đề cử và xem diễn xuất cũng như vai diễn của họ có khiến bạn cảm động hay không. Đây có lẽ là phần ý nghĩa nhất của bộ phim. Vì vậy, mặc dù giải thưởng Kim Kê có vẻ tàn nhẫn, nhưng thực ra chúng là một lời cảnh tỉnh cho tất cả các diễn viên hàng đầu. Muốn giành giải thưởng, hãy tập trung vào vai diễn của bạn, hoặc là buộc bản thân phải thoát khỏi khuôn mẫu, hoặc là buông bỏ cạm bẫy tiền bạc. Trong thế giới mà sự kết hợp giữa vẻ ngoài đẹp và chiều sâu không mang lại giá trị không thể phủ nhận cho tác phẩm của bạn, mục đích thực sự của nó là tạo ra những hiệu ứng phụ sâu sắc, trẻ trung nhưng chăm chỉ.